Good morning, everyone. Okay. So a few announcements to make. Xin có vài cái thông báo. Next weekend is the one-year Dharma Assembly. So we invite Chín Chăng to come attend it. Tuần sau có cái vía Quan Âm thì chúng tôi mời cô Tân Hương đích thân tới tham dự. But unfortunately, Chín Chăng is will be traveling. Nhưng điều rất tiếc là cô Tân Hương phải đi du lịch. Lần này đi đâu? Chicago. No. So she's traveling, and she made sure that we celebrate one year at least 3 times a year. Cô Tân Hương mặc dù dự định đi du lịch, để cô nhắc chúng ta phải nên tổ chức mấy cái vía Quan Âm 3 năm một lần, phải cô Tân Hương? So we do it, and we dedicate a merit and virtue to her. Mình sẽ hồi hướng công đức giúp cô Tân Hương tại nhớ nhắc chúng tôi. Okay. And because of this auspicious day, tại vì cái vía Quan Âm vì vậy tuần này là vía Quan Âm. So today we have a refuge ceremony. What time? Xin see. 3-ish we do the show yet. Yeah. So so the refuge ceremony will be held at 3:30 approximately, 3:40. That's because after the lecture we have our usual hands and eyes session. So we start the ceremony at 3:40. Yeah. All right. Thành ra chúng ta sẽ tổ chức cái lễ của y khoảng chừng 3:40 chiều nay, sau khi mà xong hết tất cả những cái Phật sự việc làm. Okay. Let's see. What else is it? Anything else that we need to make the announcement? Có ai có cần làm gì nữa? We finished fixing up the back patio, so now we have some more space. Chúng tôi mới sửa xong cái phía nhà sau, thành ra bây giờ nó rộng rãi hơn một tí. So as a result, we have some old lumber that we need to get rid of. Vì vậy có mấy cái đồ gỗ cũ phải sa thải. And so we need to cut off the lumber that has nails, put them away. Okay. I do not want to have those lumbers and nails on the sidewalk like that. It's a safety hazard. Gỗ nó có đinh ở trong, cắt cái phần đinh ra mà vứt đi. Okay. I like to get rid of it as quickly as possible because it's a safety hazard. Thầy muốn cắt mấy phần nó vứt càng sớm càng tốt, tại vì cái đó nó nguy hiểm. Thầy muốn mấy em bé nó chạy chơi rồi nó cắt một cái phiền lắm. We have children coming to the temple, and they like to run around and play and horse around. I do not want them to get hurt. You know, tetanus is a very nasty thing. Nó đụng bị tetanus một cái phiền lắm. Okay, so we need to get rid of it very quickly, So those of you who have some time, we have those of you women have some time. We have a miter saw, and we're glad to show you how to cut up the wood. And you know, the men were busy. Thành ra những người phụ nữ ai mà thầy ngày hôm nay có rảnh nên thầy chỉ cách xài cái máy cưa của thầy, cắt một cái nó đứt ngay lúc hết. Đàn ông chúng tôi bận rộn lắm. Okay. Anything else? You're around the temple. I ask of you to pay attention to safety. Thầy yêu cầu quý vị tới chùa đó cần để ý dùng cái vấn đề an toàn của mọi người. Please pay attention, because the last thing we want is for something bad to happen to you, to the temple. Chúng tôi không muốn chuyện gì xảy ra cho xấu xảy ra cho quý vị.
It turns out that it's more than that. We getting more and more attention. Ngày chúng ta càng nhiều người tới chùa. Okay. For example, ví dụ our friend, our disciple Shana, who went back to her country in Korea for a visit. Như cái cô Shana, cô trở về nước Đại Hàn để thăm quê hương. And before she left, she dreamt of the Dharma. Cô trước khi cô đi, cô mơ mộng về Pháp, Phật Pháp không? It's all, you know, strange for a lady like her. And I wouldn't be dreaming about her age, dreaming about the Dharma and, you know, stuff like that, disciples. Cái tuổi thời mà thầy còn tuổi cổ, trẻ như cổ, thì thầy đúng bây giờ nghĩ đến cái chuyện mà Phật Pháp này nọ. And she dreamt of the Dharmas, and now she's in Korea and she visited temples. So bây giờ qua bên Đà Hà, viếng mấy cái chùa. Can you imagine? I go to Korea, I eat cow beef, I eat kimchi. I would not go to temples. Nếu mà thầy bằng tuổi cổ mà thầy qua Đà Hàn thì chắc chắn đi ăn đi chơi, chứ còn không cách nào mà đi tới chùa làm cái gì. Okay. And interestingly, she met a couple of people. Mình có gặp hai người. One is a lay person, one is a nun. Một người là người cư sĩ, một người là tu sĩ. And so this lay person here works at Samsung. Một cái người này làm việc cho cái hãng Samsung, is the biggest company in Korea, hãng lớn nhất của bên Đà Hàn. They generate accordingly about 25% of their GDP. Cái hãng Samsung đó họ đem vào 1/4 của cái lợi tức của nước Đà Hàn, lớn như vậy là sao biết đều. And she works for that, and then she's scared of meditation. Ngồi thiền mà sợ. Okay, she says that she meditates, and then she could smell. She's been meditating for years, and she could smell flower scents, sense a deep peace. Okay, and then after finished meditation, she feels so removed from the real world that she's become scared. Thấy cái cô này, cô thiền, mà cô lúc thiền ngửi được mùi hương thơm của hoa, rồi ngửi và cảm thấy rất là an lạc. Rồi sau khi mà xuất thiền thì cảm thấy là cái thực tế mình với thực tế nó có sự xa cách. And so she became scared. So she contacted her teacher. Cô sợ lắm, cô mới liên lạc với người thầy của. In Korea, everyone who meditates does hoa tổ. Bên Đà Hàn, những người nào mà thiền đều tu tham tọa đầu. Hoa thổ is those of you who don't know, những người cũng biết hoa tham tọa đầu là một phương pháp phương pháp thiền mà rất là nổi. It's very, very famous chant Dharma door, and it's the Dharma door is very powerful. Like it will help you become enlightened quicker. Nổi tiếng tại sao? Tại vì tổ sư tạo cái pháp môn này ra đó để mà rất là hữu hiệu, rất là mạnh, thành ra quý vị đắc giác ngộ rất là lẹ. And that's why when you do chant in China, those who do hoa thổ are sort of like the cream of the crop. Thành bên thiền tông người Trung Hoa, những người mà tu thiền tham thọ đầu đó, làm những người toàn là căn cơ rất là cao mới dám tu. And so the Koreans somehow, those who meditate in Korea, they all do hoa thổ. Thành bên Đà Hàn á, họ ai cũng tu tham thọ đầu. As soon as you go to walk in there and learn by meditation, những cái việc khi mà học thiền, họ nói cái công án này ngồi đi tham đi. So they give you a hoa thổ, and then they tell you to go practice. That's all the instructions they get. And họ dạy thiền, học thiền cách đó, họ dạy chừng như vậy thôi. Nói, cái công án cô là như vậy này, xong cô đi tham được. So that's it. And so this lady had these experiences, and so she contacted her teacher, and who she can only see once every 3 months.
And so she became scared. She said, I have a real life. If I meditate, after meditation, I feel so distance from my life, and it's not a good thing. And cô mới nói, cô than thiền, cô nói, sư phụ, nói là con có cuộc sống của con. Thiền, mỗi lần thiền như vậy cảm thấy là cái xa cách cuộc sống của con, thực tế của con quá nhiều, nên con sợ, con làm sao bây giờ? So the teacher says, you should meditate less and stop doing the hoa tổ. Ông sư phụ ông nói là thôi đừng có thiền hoa thăm vào đầu nữa, mà bớt thiền đi, càng ngày càng bớt thiền đi. So no one seems to be able to answer her. And then of course she cannot sleep, và như vậy là tối thì ngủ khó khăn nữa, thiền vì ngủ khó khăn. So after meditation she could not sleep. So no one could answer her. So the teacher says, stop practicing for a while and to do less of a hoa tổ. Okay? Yeah. So she talked to Shana, and Shana says, I don't know, let me find out. So she texted me, and that's the end of my cultivation last night. Và cô hỏi cô ra Shana, thì cô Shana tôi không biết, tôi nói thầy tôi tự ra sao, cô text cô, and she even called me this morning. That's why I was almost late. Cô còn gọi điện thoại nói chuyện với thầy nữa. And so you see, a lot of people practice Buddhism and they don't have the proper guidance. Vì biết không, nhiều người tu hành Phật pháp mà không có được sự hướng dẫn đạo. So I told Shana what to do and what to tell her. Tôi có thể nói cô Shana biết và nên khuyên cô cái gì đó. And also there's the other nun that belongs to the biggest meditation lineage in Korea. Cái cô sư cô đó là cũng bên cái dòng thiền tông của Đại Hàn và lớn nhất, mạnh nhất bên Đại Hàn. She's been doing Hoa Tổ for 22 years. Đã tu tham từ đầu 22 năm rồi. And no one told her to sit in full lotus. Không ai dạy cổ là ngồi lên kiết già. No. 22 years. Tu 22 năm mà không ai dạy ngồi kiết già. And so Shana told her that, no, you should try the full lotus because that's what Chan is about. This is Chan's secret. Cô Shana cô nói là sư cô á, ngồi kiết già nghe chưa? Cái đó là cái bí mật của thiền tông đó. Thiền tông là cái tham đầu, cái kiết già rất là quan trọng. So she crossed her legs and sat forward. Và sư cô đó mới tò mò, mới xếp bằng ngồi. Nhưng ngồi sao? 2 tiếng đồng hồ. She sat for 2 hours for the first time. Immediately. Ngồi 2 tiếng đồng hồ liên tiếp. Can you imagine? She sat for 2 hours. She said, you know, one leg feels fine, the other leg is a little bit funny. You know, ngồi 2 tiếng đồng hồ, một chân thì không đau, hoàn toàn chân không đau, cái chân kia nó có hơi gì đó, hơi gì. And I said, oh my God, why do these Koreans got it so easy? Tại sao mấy người Đại Hàn tu dễ dàng như vậy? I struggle so much with full lotus and Chan and everything. Thầy nghĩ là cuộc đời tu hành thầy nó khó khăn dễ sợ luôn. And Shana then told her, you know, so the nun was so excited. Thằng sư cô đó không khoái dễ sợ. You know, you sit in full lotus for 2 hours, you know what happens? Quý vị biết khi quý vị ngồi được ngồi kiết già mà 2 tiếng đồng hồ, quý vị biết chuyện gì xảy ra không? It feels very, very good. Quý vị ngồi được 2 tiếng, nó sướng. You could be talking, you could be watching TV, you could be, you know, doing things. You sit in full lotus for 2 hours. It feels good. Quý vị làm gì cũng được hết đó. Mà ngồi xếp bằng mà 2 tiếng đồng hồ thăm cái kiết già như vậy, ngồi sướng.
So this is why, by the way, I lecture for 2 hours. Bởi vì thầy vừa lần thầy nói pháp thì nó 2 tiếng đồng hồ. Notice it? In full notice? Cái gì thấy không? Thành ra buổi thằng mỗi lần ngày Tiến Hóa thì giảng có 1 tiếng rưỡi. My master, he says, you lecture for 1.5 hours. I said, 2 hours. Thầy làm 2 tiếng đồng hồ. Ngày Tiến Hóa chỉ giảng 1 tiếng rưỡi. It feels good when you meditate and you sit for 2 hours. Quý vị ngồi kiết già mà 2 tiếng đồng hồ nó sướng. It's very pleasant. Okay. Anyway, and then so Shana started telling her about, not fighting, yielding, being kind. He said, really? That's meditation? And cô Shana mới nói tiếp là so she asked, wow, this is fascinating. So what did your teacher? How did your teacher train you? Sư cô đã hứng quá, cô mới hỏi. Nè, cô Shana xuống hỏi, nè, sư phụ cô dạy cô ra sao vậy? Huấn luyện cô ra sao vậy? Cô sao đó? Sư phụ tôi nói là đừng có cãi, đừng có đấu, phải nhường người ta, phải từ bi. Thì như vậy á. And she said, that's meditation, being kind, yielding to people. Wow. And no one ever taught them like that. Thầy mới nói là cái thiền đó là căn bản quan trọng nhất của thiền. That's the foundation of Chan. I said, so when Shana asked me, what do I tell her now? Do I tell her, my students, Shana says, they all have pains. Cô Shana có nói bây giờ con dạy cô cái gì bây giờ? Nói cô làm cái gì bây giờ? Học trò con, ai cũng đau chân hết á. Cô này cũng đau chân, mình có gì mà dạy nữa bây giờ? So since the nun has no pain, what can we teach her? So I said, you teach her the fundamentals. Để mà con dạy cái căn bản của thiền. The fundamentals of Chan. Cái thiền đó. Chan, we use the word Chan because the Chan is the core of all Buddhist practices. Thì dù thích nói thiền, tại vì cái thiền đó là cái rường cột của cái đại thừa chúng ta. Okay. You notice all the Chan, the Mahayana patriarchs are Chan masters. Quý vị để ý, tất cả những tổ sư mà chánh tông đều là thiền sư. You notice that? Tất cả tổ sư đều là thiền sư. From Mahakashyapa, the first patriarch, từ khi ngài sơ tổ là Mahakayip, until the last one, until the current one, cho tới khi ngài tiến hóa, cho tới nhị tổ, tất cả đều là thiền sư. They all are Chan masters. That's how important Chan is. Thành là cái thiền nó quan trọng như vậy. So I said, you teach the fundamentals of Chan, and thầy nói là con dạy cổ là cái căn bản của thiền. Read the Chan handbook, đọc cái cuốn sách cẩm nang thiền. Okay. Those are the fundamentals of the Buddhist practices. Đó là cái căn bản của cái mọi sự tu hành. Okay. So why do we talk about this? Tại sao nói như vậy? And we invited her, by the way, to come to the Chan Chi and Pho Chi. Và thầy cũng mời sư cô đó qua đây mà tham dự cái thiền thất và Phật thất. Okay. And she said, yes, I would like to come very much. Cô là muốn học, muốn tò mò với sợ. People can practice for a long time and they don't know what to do. Vì biết không? Nhiều người tu hành mà không biết có cái phương pháp tu hành là sao. Even though it's not just in Korea but a lot of countries like that. Nhưng mà riêng Đức Đại Hàn là thôi. Một cái tông thiền tông nó lớn như vậy mà chính của họ nó mà không biết huấn luyện người. So this is one of the bigger Chan school in Korea, and yet they don't have a good training methodology. And you should feel so fortunate that we have the training techniques from Master Hsuan Hua and his Dharma. Nên quý vị phải biết chúng ta cực kỳ là có phước mới tu được những pháp môn ngài tiến hóa và được cái sự được huấn luyện theo cái phương pháp huấn luyện của ngài tiến hóa. We are so blessed. Trust me. Cái gì phước báo không thể lớn để tưởng tượng. Okay. And
and that's why I personally felt that I had to transmit this knowledge, this training knowledge to the next generation. Bởi vì thầy thấy như vậy, thầy biết như vậy nên thầy phải biết, thầy phải từ cố tâm mà phải tìm cái cách để mà truyền lại cái cách phương pháp huấn luyện này cho ngài Tiến Hóa. Okay, this is to me the most valuable thing that my master brought to this country. Đối với thầy đó, cái này là cái mà quý báu nhất mà ngài Tiến Hóa đem lại cái xứ này. This is a gift from him. Đây là cái phước mà cái ơn ngài Tiến Hóa truyền đem qua xứ Mỹ. The training technology from Wei Yang lineage. Đây là cái phương pháp đào tạo nhân tài của cái dòng quy ngưỡng. Okay, and that's the most important thing I feel. The biggest asset we have in Mahayana, in this country. Đối với thầy, cái đó là cái bảo vật của cái xứ Mỹ. Okay, because Mahayana is about helping you unfold the wisdom. Thành cái đại thừa chúng ta đó là để giúp quý vị khai mở cái trí huệ quý vị. Okay, so there is a technique on how to help you do that. Thành cái đại thừa có cái phương pháp để giúp quý vị khai mở trí huệ. It cannot be haphazard. Không thể nào mà mò được. Nó có một cái bí mật của nó. It has secrets that was taught, transmitted from the Buddha to Mahakasyapa. Thì có những cái bí mật, có những cách tu luyện mà Đức Phật đã truyền cho đệ tử của Ngài tới sơ tổ, rồi over time the patriarchs even develop more and more techniques in order to help the people at their times, their generation. Trong cái lịch sử Phật giáo mình, các chư tổ sư đó, rất nhiều người là Đại Bồ Tát, nhiều người là Phật luôn, rồi tạo thêm nhiều cái pháp môn tu luyện khác nữa để thích hợp hơn cho cái thời buổi đó. Cho cái cái người đó trong cái thế giới đó, trong thời gian đó. More appropriate for the times, more appropriate for the people. And so Master Shah brought this wonderful Wei Yang lineage training from China to the US. Và ngài Tiến Hóa, ngài đem cái pháp môn với dòng quy ngưỡng này của bên nước Trung Hoa qua xứ Mỹ. Okay. And along with it, he brought the hands and eyes, and đem cái pháp môn thủ nhãn. So he brought a lot of treasures of this country. Ngài đem rất nhiều cái bảo vật qua xứ Mỹ. And that's why I realized that we need to share with as many people as possible. And thầy biết cái giá trị đó, thầy quyết tâm, thầy phát cái tâm để chia sẻ những cái đó với tất cả nhiều người càng nhiều càng tốt. So that's why the last 11 years I've been training people. Thành 11 năm trời thầy dạy, bỏ 11 năm trời dạy. One person at a time, dạy từng người. Okay. And nowadays I have more level people. Bây giờ có nhiều người xuất gia, đệ tử xuất gia, and I train them how to take care of people. Và dạy cho họ, thầy huấn luyện cho họ để giúp đỡ cái việc. Because as a Dharma master, as a monk, there's so much I can do. Đối với người tu sĩ, thầy không thể có những cái giới hạn, thầy không thể đi qua. Okay. For example, I don't socialize with people. Chẳng hạn như thầy không có đi chơi với cái gì được. Okay. For example, after I speak the Dharma, sau khi mà thầy nói pháp rồi, I'm supposed to go back to my room. I cannot talk to people. Chẳng hạn như sau khi thầy giảng pháp, thầy phải lập tức đứng dậy đi về phòng, không được nói chuyện với ai. And usually people chase after me. Thường người ta rượt thầy, đòi gặp thầy, nói chuyện này tụi mình là
And so it has always been the case. Trước giờ bây giờ cũng vậy. Mấy cái pháp sư không có nói chuyện với người ta. And so the Dharma, the lectures after they speak the Dharma, they avoid talking to people in order for some good reasons. Không làm như vậy có những lý do rất là quan trọng. So I couldn't do that. That's why for 11 years or 10 years I couldn't do much. Bởi vì vậy có những cái ràng buộc như vậy thành thầy không thể có những chuyện thầy làm không được. Thành ra 10 năm đầu thầy không dạy được nhiều. That's why the first 10 years I couldn't do much. I couldn't teach much. So the last year or so, last year and a half, I have more level disciples. I started training them how to train you to help you. Thì 1 năm rưỡi vừa qua thầy bắt đầu có nhiều đệ tử xuất gia, thì thầy bắt đầu huấn luyện cho họ để giúp đỡ cái vị. And I'm hoping that you now, you lay people are your turn now to pitch in. Thầy hy vọng đến lúc mà người tại gia phải giúp đỡ. Because I noticed that more and more lay people are coming. Thầy để ý có nhiều tại gia người mới tới chùa. And it's important for you to help out a little bit more. Thầy hy vọng cái vị phát tâm mà giúp đỡ nhiều hơn một tí. When you see new people and who are here for the first time, help them out, bring them sutra, explain to them what to expect. Thì quý vị thấy người tại gia, người xuất gia, thấy mấy người mới tới đó, thì yêu cầu quý vị phát cái tâm từ bi, be kind and compassionate. And I know how it was for me to go to a Chinese temple, me being Vietnamese, going to a Chinese temple, not knowing the language, not knowing what to do. Như thầy nhớ thầy người Việt Nam tới cái chùa Tàu của Ngài Tiến Hóa, lần đầu tiên bỡ ngỡ dễ sợ. And lucky for me there was a Vietnamese bhikshuni who on the third time I went there, she talked to me. So I survived the first few times before someone talked to me. And thầy may mắn là tới lần thứ 3 mới gặp được sư cô người Việt Nam, cô giảng sơ sơ cho mình biết. So for most people it's too tough, especially for Westerners. They don't have that kind of patience. Những người da trắng người ta không có cái kiên nhẫn như vậy. And so please talk to them, show them what to do, explain to them. Làm cái gì, yêu cầu cái gì giúp đỡ họ, chỉ trang này, chỉ chữ này, nói sơ sơ cho họ biết. And in a particular way notes, or assistant way notes, you should talk to them and say, this is how we do it. And even yesterday, I talked to a Vietnamese lady who's a very faithful disciple of a temple in Santa Ana. Chiều hôm qua có một cái người đệ tử rất là trung thành với một cái chùa bên Bosa, tới viếng thăm chùa. And she brought her parents here and hang around here because they like the temple, like the atmosphere in the temple. Tới đó là mấy lần rồi. Lần này tới này là tại vì thích chùa. So they hang around in front of the temple. Tới không có chuyện làm, ngồi đứng nói chuyện với nhau. They enjoy the peace and rất là thích cái không khí nó rất là thoải mái của chùa. Okay. And so I talked to her. I said, we don't have a lot of people coming to the temple. Thì nói chuyện với cô đó, nó là chùa chúng tôi ít người tới lắm. Especially Vietnamese people, they don't come here because we do everything in Chinese. Tại chúng tôi làm gì cũng tiếng Tàu hết. Người Việt Nam không thích. The Vietnamese don't like it. They want to understand what's going on. Người Việt Nam không thích, không hiểu. And I explained to her in my giảng là we're doing it this on purpose. Thì ra nói cho cô biết là chúng tôi làm phải có cái dụng ý đó. It's because one of the main reasons that there's no need to understand. Tại vì một cái dụng ý rất là quan trọng, không cần hiểu. There's no need to understand. Just follow along. Cái gì người ta làm gì mình làm đấy, làm theo nữa. For example, when people stand up and recite sutras, we don't kneel, we stand up. Chẳng hạn như người ta đứng để mà tụng kinh, thì mình cũng đứng, mình đừng đứng quỳ xuống, because we blend in. Okay. Cái quan điểm là mình biến mất trong cái đại chúng, ta làm gì làm đấy. Okay.
Is it? That's called the Great Assembly Dharma. Cái đó là pháp đại chúng. We follow along the Great Assembly. Đại chúng làm gì mình làm đấy. Okay? Why is it important? Tại sao? Because it helps you suppress your ego. Nó giúp quý vị dẹp bớt cái bản ngã. You know, wherever you go, right? You say, I go to this restaurant because I like it. I go to buy this car dealer because they're nice to me. Okay, they treat me like a princess. Vì thế người ta mình thông thường cuộc sống quý vị đó, mình đi đâu là người ta tôn sùng mình lên, thổi phồng cái bản ngã mình lên. When you go to the temple, it's the reverse happening. Tới chùa thì phải ngược lại. You suppress yourself and blend in. Tới cái chùa thì phải biến mất trong cái số động. Cái đó cái pháp tu, that's Mahayana. Okay, that's number one. Number two, it's no need to understand, không cần hiểu tại sao. Because understanding is what we try to help you get rid of. Tại vì cái hiểu này chúng tôi muốn giúp quý vị bỏ cái hiểu này đi. That's Mahayana. I explained to her, she couldn't understand, she didn't get it. Thì giảng cô đã biết là đừng cần hiểu, cô không hiểu được, mình giảng được. Why is it important? Why is it important not to try to understand too much? Tại sao không cần hiểu? When you are able to put down that desire to understand, when you stop that thought, okay, khi mà quý vị bắt đầu bỏ được cái ý là đúng đòi hiểu đó, that's when your wisdom comes out. Lúc đó cái trí huệ quý vị nó mới lộ ra. If you insist on, you say, I have to agree with what you say. Quý vị nói là thầy nói tôi phải đồng ý với thầy á mới được đó nghe. If I disagree with you, master, okay, sayonara, I see you next lifetime. Okay, nếu mà thầy tôi cũng đồng ý với thầy, tôi bỏ đi. Okay, if you like that, okay, you will never be able to develop your wisdom. Quý vị mà suy nghĩ như vậy, quý vị không bao giờ mở trí huệ được nữa. Okay, is that funny? Quý vị thấy nó là yes sir, that's Mahayana. Cái đại thừa nó đặc biệt như vậy đó. So what do you have instead? Instead of trying to understand, thay vì mà muốn hiểu thì làm cái gì? You do what we're trying to do on Sunday mornings. Vì làm cái gì? Làm cái mà sáng chủ nhật chúng ta làm. What do we do on Sunday mornings? We plant our blessings, right? By reciting sutras, okay, by reciting Buddha's name. Sáng chủ nhật chúng ta làm cái gì? Có người á, thì có thì giờ thì tới đây niệm Phật tụng kinh. Some of us go to the kitchen and help out. Người qua bếp giúp đỡ, okay. Some we bring một cách the wood, người phụ nữ thì cắt gỗ. Yes. Why are you laughing? Tại sao mấy một người phụ nữ cười tưởng tiểu? Huh? Okay, so you plant blessings. Chúng ta trồng phước. Do you remember that Mahayana, the starting point is plant blessing? Quý vị nhớ cái đại thừa chúng ta bước đầu tiên là trồng phước cái đó. Okay, and then what else? When you have faith, guess what happens? It will, excuse me. When you have blessings, it will deepen your faith. Khi mà quý vị có phước, tự động cái lòng tin quý vị nó thâm sâu hơn. So only through faith can you enter Mahayana. Chỉ duy nhất qua cái lòng tin quý vị mới thâm nhập được cái đại thừa. And you know, quý vị biết không? The more advanced you are in your practice, quý vị biết càng trình độ càng cao chừng nào thì lòng tin nó càng sâu chừng. The higher level you reach, the deeper your faith. So you're struggling right now
It's only because your faith is not strong enough. Do quý vị mà đang có sự khó khăn giờ tại lòng tin chưa đủ. In particular, okay, this Pure Land practice, nhất là pháp môn tịnh độ, critical element in the Pure Land practice, cái điểm, cái thành phần quan trọng nhất của pháp môn tịnh độ là lòng tin. It's faith. If you have faith, you have the proper faith. Nếu quý vị có lòng tin, quý vị có lòng tin đúng thì sẽ được vãng sanh. You will attain rebirth. Okay? Any questions? And unfortunately, rất tiếc, the overwhelming majority of the people do not have faith. Rất tiếc là đại đa số những cái người tu, the overwhelming practitioners of Pure Land do not have faith. Đại đa số những người tu pháp môn tịnh độ không có lòng tin. Okay. Yes, Vicky, something is a question at the tip of your tongue. Yes. Tại sao nói nó không gì? Why do I say they don't have faith? What proof do I have? Bằng cớ thầy là sao? What proof do I have they don't have faith? You should ask me right away. What proof do you have, Master? With all due respect, how can you say that? Tại sao cái việc Phúc Kiền hỏi thầy á, thầy nói tầm bậy gì vậy? Biết bao nhiêu người tu sao thầy dám nói là họ không có lòng tin được? What proof do you have? Bằng cớ là gì? What proof do you have? Reform people, what proof do I have? Well, let me look in the internet first. Để thầy tìm internet thử có cái câu trả lời nữa. If they have real faith, they'd be reborn already. Nếu như mà họ thực sự mà họ có lòng tin chân thật thì họ đã vãng sanh rồi. There's no more Pure Land practitioners in this world. Thì họ không còn những người tu pháp môn tịnh độ ở đây nữa đâu. You see that? If they really have real faith, they'll be gone already. They're not back. There's no more people who believe in Pure Land or Buddhism. Những cái người mà tu pháp môn tịnh độ mà có lòng tin chân thật, họ đã đi rồi, sức thì họ trở lại để tu pháp môn tịnh độ của mình nữa. Chứ lúc là you don't have faith, cái gì đâu có đủ. That's why you're still here. Bởi vì mình còn ở đây. Thấy không? You see that? If you go to the Pure Land, I assure you, you don't want to come back here. You don't want to see me ever again. Thì chắc chắn quý vị mà đã qua cái Tây Phương Cực Lạc rồi, quý vị sẽ chắc chắn không bao giờ muốn gặp thầy nữa hết. You see that? That's why you don't have you don't have the real faith in Pure Land Buddhism. That's why you cannot attain rebirth. Vì thiếu nó không có cái lòng tin chân chính, thành ra không có vãng sanh, vẫn còn kẹt ở đây. Okay. All right. So there's well, we can talk some more in the future. Trong tương lai bàn thêm về chuyện này. Any questions? Có thắc mắc gì khác không? Okay. Not, we'll take a break and come back and do the lunch ceremony. Nếu không thì chúng ta nghỉ 50 phút xong trở về cúng ngọ.